Thủ trưởng quân khu ra ngoài thực hiện nhiệm vụ, gặp sự cố mất liên lạc và bị vây hãm. Toàn quân trên dưới như ngồi trên đống lửa, hoàn toàn bất lực. Ngay lúc ngàn cân treo sợi tóc, cô con gái nhỏ mới 5 tuổi của ngài ấy lại cưỡi trên lưng một con sói trắng, vượt ngàn dặm xa xôi, đơn thương độc mã đi cứu viện. Ba ơi đừng sợ, Nhuyễn Nhuyễn tới cứu ba đây. Trên màn hình Nhuyễn Nhuyễn cưỡi trên lưng sói trắng, phía sau là cả một bầy sói vạm vỡ đi theo, trông như một đại tướng quân dẫn dắt vạn quân tung hoành trên thảo nguyên đại ngàn, hùng dũng tiến thẳng về phía trạm gác số 17. Còn ở phía bên kia, vòng vây quanh Cố Thành ngày càng thu hẹp. Vạn Thanh, vĩnh biệt em. Ngay khoảnh khắc anh định giật chốt ngòi nổ, một tiếng sói hú như vọng về từ thời Hồng Hoang, truyền đến từ trong màn đêm xa xăm. Những đốm sáng xanh biếc uẩn bừng lên trong bóng tối phương xa, như lửa ma trời bỗng dưng thắp sáng đêm đen. Những đốm sáng ấy mỗi lúc một nhiều, dày đặc li ti, hợp thành một dải ngân hà xanh thẳm, đang lao về phía trạm gác với tốc độ kinh hồn. Cái quái gì thế kia? Là sói, là cả một đàn sói. Sao lại có nhiều sói đến vậy? Trời đất ơi đại ca, nhìn kia, trên lưng con sói trắng có người. Chúng đang nhắm thẳng về phía chúng ta. Tôi có hoa mắt không thế này? Lại còn là một bé gái nữa. Trời ơi, cảnh tượng chấn động gì thế này? Đây, chẳng phải là bé gái chúng ta đã gặp trên tàu sao? Con bé đến đây làm gì chứ? Bé con, mau tránh ra đi. Nguy hiểm, ngay lúc mọi người còn đang kinh hãi. Khi mọi người đã nhìn rõ sự việc, và rồi, điều khiến ai nấy đều phải trợn tròn mắt là trên lưng con sói trắng vương uy phong lẫm liệt, đầy sát khí ngút trời kia, lại thực sự có một bé gái đang ngồi vững vàng, xinh xắn tựa như tạc bằng ngọc quý. Ba ơi ba đừng sợ, Nhuyễn Nhuyễn đến rồi đây. Các người, mấy tên đại ác ôn này, không cho phép các người ăn hiếp ba của cháu. Một người cũng không được. Đám ác ôn đó nhìn nhau ngơ ngác, nhất thời chẳng biết nên phản ứng thế nào. Cảnh tượng này khiến Cố Thành cũng hoàn toàn sững sờ. Anh nhìn đứa trẻ đang cưỡi trên lưng sói vương, tiếng gọi ba của cô bé như một thanh sắt nung đỏ, in hẳn thật sâu vào trái tim anh. Con nhóc danh ở đâu tới muốn đăng xuất hả? Tiện tay bắt mày luôn để xem Cố Thành còn cứng miệng được không? Ha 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 ha. Tiểu Bạch đại gâu gâu, cắn hắn. Diễn biến nhanh như chớp điện. Mọi người đều bị sự dứt khoát của Bạch Lang Vương cùng thủ đoạn hung hãn tột độ làm cho khiếp vía. Đám ác ôn thấy đại ca bị hạ gục chỉ trong một chiêu, ngay lập tức như rắn mất đầu, ý chí chiến đấu tan rã hoàn toàn, gương mặt ai nấy đều lộ rõ vẻ kinh hãi và sợ hãi. Bạch Lang Vương một chiêu thành công rồi ngửa mặt hú dài, phát ra hiệu lệnh tổng tấn công. Đàn sói khổng lồ phía sau nó, ngay khoảnh khắc nhận được mệnh lệnh, giống như dòng lũ vỡ đê, từ khắp mọi phía lặng lẽ tiến tới, nhưng lại lao vào đám ác ôn với sức mạnh không gì cản nổi. Một cuộc thanh trừng nguyên thủy nhất giữa con người và dã thú chính thức bắt đầu. Toàn bộ cuộc chiến diễn ra chưa đầy 10 phút, đã kết thúc với tư thế áp đảo hoàn toàn. Các người đừng qua đây. Ba ơi đừng sợ nha. Đại gâu gâu Tiểu Bạch là bạn tốt của Nhuyễn Nhuyễn, anh ấy sẽ không làm hại ba đâu. Ba ơi ba bị chảy nhiều xi dâu quá. Nhuyễn Nhuyễn xót ba lắm. Ha ha, ba sao? Cô bé, chú không phải ba của cháu. Cháu nhận nhầm người rồi, cảm ơn cháu đã cứu chú. Cố Thành không khỏi cười khổ một tiếng. Nói xong cơ thể anh không còn trụ vững được nữa. Chưa kịp hỏi cho rõ ràng thì mắt đã mờ đi, rồi lịm đi hoàn toàn. Bạch Lang Vương lặng lẽ canh giữ bên cạnh Cố Thành và Nhuyễn Nhuyễn, giống như một vệ sĩ trung thành nhất. Mà ngay lúc này, tiếng động cơ mô tô gầm rú vang lên từ phía xa. Tiểu đội trinh sát do Lý Trấn Vĩ cử đến cuối cùng cũng đã tới. Trung đoàn trưởng, ngài bị thương rồi. Tiểu Bạch, con lớn đừng hung dữ, là các chú tốt mà. Chú ơi, mau cứu cha cháu với. Mau lấy hộp y tế tới đây. Băng gạc, thuốc cầm máu. Các chiến sĩ vội vã khẩn trương, cẩn thận băng bó bằng từng lớp băng gạc. Nhuyễn Nhuyễn ở bên cạnh, đôi mắt to tròn đen láy,
nhìn chằm chằm không chớp mắt. Bàn tay nhỏ của bé nắm thật chặt. Bàn tay không bị thương của cha. Như thể làm vậy sẽ tiếp thêm sức mạnh cho ông. Không xong rồi, trung đoàn trưởng bị sốt cao rồi. Người nóng đến đáng sợ. Tô Nhuyễn Nhuyễn lo sốt vó. Nước mắt trực trào trong đôi mắt to tròn. Như hai giọt sương sắp sửa rơi xuống. Đôi lông mày nhỏ của bé nhíu chặt. Nghiêm túc nhắm mắt lại. Cẩn thận bắt mạch. Không được, phải châm cứu cho cha. Phải đả thông kinh mạch mới xong. Chú ơi, ở đây các chú có kim châm không ạ? Là loại vừa nhỏ vừa dài ấy. Những cây kim nhỏ có thể châm vào người ấy ạ. Bé con, đây là trạm gác, chứ không phải trạm y tế. Đào đâu ra kim châm chứ? Không có kim châm. Không có kim châm thì bệnh của cha sẽ khó chữa lắm. Chú ơi, cháu phải ra ngoài một lát. Bé con, cháu đi đâu thế? Bên ngoài trời tối như vậy, lại còn lạnh nữa. Trẻ con như cháu ra ngoài nguy hiểm lắm. Đúng đấy Nhuyễn Nhuyễn, đừng chạy lung tung. Chú đã cử người về trung đoàn cầu viện rồi. Sáng sớm mai sẽ đưa trung đoàn trưởng về. Cháu ngoan ngoãn ở đây bồi cha nhé. Chú ơi, các chú đợi bác sĩ đến thì sẽ không còn kịp nữa đâu. Cha cháu đang sốt rất nặng. Không hạ sốt ngay là hỏng náo mất. Cháu biết có loại thảo dược hạ sốt được. Con nhất định phải đi hái. Mọi người yên tâm đi. Nhuyễn Nhuyễn biết đường mà. Với lại chó trắng lớn Tiểu Bạch sẽ bảo vệ con. Cứ để con bé đi đi. Đứa trẻ này không phải người bình thường đâu. Trung đoàn trưởng có qua khỏi được hay không? Nói không chừng đều trông cậy vào con bé đấy. Ba ơi chờ con nhé. Nhuyễn Nhuyễn sẽ về cứu ba ngay thôi. Chó trắng lớn Tiểu Bạch, chúng ta đi thôi. Nói xong, Bạch Lang Vương khẽ gầm lên một tiếng. Phía sau Nhuyễn Nhuyễn là một bầy sói đàn em đi theo, vững vàng tiến về phía bóng tối sâu thẳm. Chúng như những chiến sĩ nhỏ trung thành nhất, đem chủ nhân nhỏ và lang vương của chúng bảo vệ chặt chẽ ở chính giữa, tạo nên một khung cảnh vô cùng hùng vĩ và uy nghiêm. Đêm khuya nơi sa mạc, hơi lạnh như muốn thấm vào tận xương tủy. Các chiến sĩ bám sát phía sau Nhuyễn Nhuyễn và Bạch Lang Vương. Nhuyễn Nhuyễn nằm trên tấm lưng rộng ấm áp của Bạch Lang Vương. Cái đầu nhỏ giống như một chiếc dê đa, không ngừng ngó nghiêng quan sát, cẩn thận phân biệt từng bụi cây, những loài thực vật nhỏ bé trên cát. Không phải cái này cũng không phải đâu. Cái mũi nhỏ thỉnh thoảng lại khịt khịt, cố gắng trong không khí lạnh giá ngửi tìm mùi hương đặc trưng của thảo dược. Sư phụ đã từng dạy con bé, trên sa mạc có một loại tên là long đờm thảo, là vị thuốc hạ sốt cực tốt đó. Anh bảo sao trên đời lại có đứa bé ngoan như vậy chứ? Đúng vậy. Tìm thấy rồi, Tiểu Bạch, dừng lại. Nhuyễn Nhuyễn cẩn thận phủi lớp cát bên trên, như đang nâng niu báu vật tuyệt thế, bỏ vào chiếc túi vải nhỏ mang theo bên mình. Vẫn còn thiếu một loại nữa. Lại trôi qua thêm nửa giờ đồng hồ, trong khe hở khuất gió của một tảng đá lớn, cuối cùng con bé cũng tìm thấy vài cây, những cây long đờm thảo mập mạp. Đủ rồi, chó trắng lớn Tiểu Bạch, chúng ta về sắc thuốc cho ba uống thôi. Trở về trạm gác, con bé lấy số thảo dược trong túi vải ra, đổ tất cả vào một chiếc bát sứ sạch sẽ. Chú giúp cháu rửa sạch chỗ thảo dược này với. Sau đó tìm cái gì đó giã nát chúng ra. Càng nát càng tốt. Phải giã thành bùn mới được ạ. Đợi đến khi thảo dược được giã thành màu xanh lục đậm, cô bé lại nhờ chú chiến sĩ tìm một miếng gạc sạch, gói phần bã thuốc lại, dùng sức ép mạnh, đem phần nước cốt xanh biếc từng chút một ép vào chiếc bát nhỏ. Ba ơi uống thuốc nè. Ba ngoan, há miệng ra nào. Uống thuốc xong là bệnh sẽ bay đi mất tiêu. Nói xong liền nhanh chóng đút nước thuốc trong thìa vào. Đút thuốc xong, cô bé giống như một chú mèo nhỏ tìm thấy chiếc tổ ấm áp nhất, ngoan ngoãn cuộn tròn trong vòng tay của Cố Thành. Rồi khó chìm vào giấc ngủ. Cô bé đã mơ một giấc mơ rất ngọt ngào, thấy một cánh đồng hoa rộng mênh mông bát ngát, hoa cải dầu vàng óng, hoa kiều mạch trắng hồng, còn rất nhiều loài hoa dại không tên khác nữa. Giống như ai đó đã vô tình làm đổ bảng màu của ông trời, trải dài khắp cả mặt đất. Ba ơi nhanh lên một chút đi. Nhuyễn Nhuyễn chạy chậm thôi con. Đừng để ngã nhé, ba đây. Ba nhìn kìa, mẹ ở đằng kia.
Cố Thành nhìn theo hướng tay cô bé chỉ. Một người phụ nữ mặc váy hoa đỏ dài đang lặng lẽ đứng đó, đẹp tựa như một bức tranh. Đó là người vợ sắp cưới anh đã nhớ nhung suốt 6 năm. Khắc sâu vào tận xương tủy, chưa từng một giây phút nào lãng quên. Ba ơi, chúng mình mau đi tìm mẹ đi. Được rồi, chúng ta đi tìm mẹ thôi. Anh bé thốc nhuyễn nhuyễn lên, để cô bé ngồi vững trên cổ mình. Nhong nhong, ba làm ngựa lớn nào. Chạy mau thôi. Vãn Tình, là em phải không? Cuối cùng anh cũng tìm được em rồi. Em vẫn luôn đợi anh. Ba ơi, mẹ ơi, Nhuyễn Nhuyễn, gia đình chúng ta sẽ không bao giờ xa nhau nữa. Trung đoàn trưởng cười rồi kìa, mau lại xem này. Hét gì mà hét, làm giật cả mình. Không phải, trung đoàn trưởng cười rồi. Tôi không hoa mắt đấy chứ. Trung đoàn trưởng cười thật kìa. Cười rồi, thật sự cười rồi. Trung đoàn trưởng trước giờ chưa bao giờ cười như thế cả. Trung đoàn trưởng của họ, Cố Thành, huyền thoại sống ấy, người đàn ông thép ấy, đang nhắm mắt ngủ rất say. Còn cô bé nhỏ nhắn xinh xắn như tạc từ ngọc, đang cuộn tròn bên cạnh, cũng đang ngủ rất ngon. Gương mặt lúc ngủ của hai cha con trông như đúc từ một khuôn da vậy. Cảnh tượng ấm áp khiến lòng người mềm nhũn. Nhìn kìa, hai cha con ngủ trông như hai chú lợn con vậy. Mà cười thì ai cũng rạng rỡ như nhau. Một chiến sĩ nhanh trí, tinh mắt phát hiện trên mái tóc đen nhánh của Nhuyễn Nhuyễn có một sợi tóc mỏng đang vương trên gò má hồng hào của con bé. Theo nhịp thở của con bé, sợi tóc ấy còn khẽ rung rinh. Hey, lấy được rồi. Lão Trương, anh làm gì thế? Anh biết cái gì? Đây là phúc báo đấy. Tóc của Nhuyễn Nhuyễn. Tóc cũng lấy à, mà lấy tóc để làm gì chứ? Cái này anh không hiểu rồi. Nhuyễn Nhuyễn nhà mình là ai chứ? Là bảo bối mang phúc lành đấy. Anh xem con bé vừa đến. Trung đoàn trưởng được cứu ngay. Chúng ta cũng giữ được mạng. Đây chính là mang theo phúc khí đấy. Tôi sẽ cắt sợi tóc này thật kỹ. Tháng sau tôi về quê thăm nhà mà. Tôi sẽ lén treo nó ở đầu giường. Về nhà tôi với vợ gắng sức một chút, cố gắng chút biết đâu lại dính. Phúc khí của bảo bối Nhuyễn Nhuyễn sẽ giúp vợ tôi một phát được luôn quý tử. Không đúng, là một phát được ngay cô con gái nhỏ giống như Nhuyễn Nhuyễn ấy. Nói có lý đấy. Tôi cũng muốn nữa. Lão Trương, anh đừng có động. Nhìn này, cạnh gối vẫn còn một sợi nữa. Là của tôi rồi. Tôi cũng có phúc khí quá đi. Hey. Mấy ông anh này thật không nể nang gì cả. Nhà các anh chẳng phải đều có con cái hết rồi sao? Dù không có con cái thì cũng có con trai rồi. Nhưng cho tôi một sợi đi mà. Tôi thì mới vừa kết hôn, bụng vợ vẫn chưa có động tĩnh gì. Tôi cần phúc khí hơn các anh nhiều. Tôi chỉ muốn có một em bé đáng yêu như Nhuyễn Nhuyễn thôi. Ai mà chẳng muốn có nhiều phúc khí chứ. Nhà tôi chỉ có một thằng nhóc thối thôi. Tôi còn đang mong có thêm một đứa con gái đây này. Ha. Phải biết đến trước đến sau chứ. Là tụi tôi thấy trước mà. Ha. Một nhóm đàn ông với độ tuổi trung bình chỉ từ 20 đến 30. Những bậc nam nhi thép có thể một trọi 10 trên chiến trường. Giờ đây lại chỉ vì vài sợi tóc mỏng manh mà vây kín quanh giường, vừa hạ thấp giọng vừa trợn mắt đỏ mặt tranh giành kịch liệt. Cảnh tượng đó thật sự là khôi hài và khó đỡ vô cùng. Một tập xem vẫn chưa đã cái nư. Vào trang cá nhân xem video game còn thêm 5 tập nữa nha.